chôn có người vừa nọ người kia mà có phải vác nước làm gì, treo ở xe chứ làm gì, vác học cái gì khổ ra. Sườn bờ dưới nước, có lúc nó chưa có nước thì nó là sườn bờ. Nhưng mà bây giờ bị ngập rồi, còn ở dưới thì họ mò rồi. Nóng quá, chết chà. Cháy hết gáy. Hôm qua có cháy đỏ ra mà. Hôm nay anh ấy đi mặc cái áo này đúng không? Không mặc cái áo chống nắng có cả. Hôm nay còn giờ sắn thì tốt nhỉ. Hả? Còn hôm qua những cái đồ hôm qua giả hết rồi đó. Cả máy móc rồi. Anh cứ vèo vèo mà làm sao đi vào được còn gốc em. Say lắm. Rồi vừa lấy đội lắm. Bao tải gì đấy? Bao tải gì? Con mềm không? Có một bao tải. Mềm khả năng đúng rồi. Có một bao tải mềm mọi người. Bao tải nữa, bao tải mềm thường mềm nhanh nắng xem. Cố gắng nhanh nhá. Được rồi. Ai đây? Hỏng hết rồi. Thằng em hết cho phút hít. Đấy, hỏng hết rồi. Anh thấy anh cháy mà anh xưa kinh quá. Đâu Sơn Lai anh ạ. Sơn Lai anh à? Ừ, Sơn Lai đó này anh. Anh em có anh em ở được cái xào cái vừa nãy đây đấy. Đây. Xào à? Vừa nãy đây. Gậy có dài quá không cô? Dài quá đấy. Dài quá à? Đấy, anh tìm cho gậy ngắn hơn nhé. Đâu kia có sao ngắn nhé. Ok ok. Ba về cái này anh xin em không cho quay đâu nhé. Ok ok. Quay về đi. Không cảm ơn. Nước sao mà nó nặng thế nhỉ? Nặng lắm. Lạnh hay nặng anh? Nặng. Nặng kéo khó kéo. Anh xin đấy. Con nhất nổ nó luôn đấy. Các bạn xin lấy mua hương anh ơi. Có cả mua hương không? Anh đọc chú rồi. Anh em xem coi, dây á? Để dây nhá. Dây, bây giờ buộc, kiểu kiếm dây để buộc nhá. Ây à.
giá của mình buồn lôn rồi nhá, hay là xe lắng nhỉ? Đây, có. Đấy, cái dây em buộc này. Đấy. Có ai mượn được con dao thì càng tốt, càng bớt cây thì cho nó... Ở đây chỉ mùi đến mùi hơi tanh tanh của gà chết tanh, thôi. Tanh chứ. Toàn cây cối nợ rộ con này. Chú buồn lôn đúng không? Em đang buồn lôn. Anh buồn lôn. Ê, không hiểu sao nhỉ? Tối cổ. Ơi. Không. Lặng im nhá. Anh đang buồn lôn này cu ơi. Ồ, thằng kia buồn lôn. Thằng này buồn lôn luôn này. Mùi tanh nhỉ? Mấy lớp buồn lôn nhà mình với cả anh Tránh. Hai anh em ngồi gần nhá. Tanh nhỉ? Chắc là do mình say lắng thôi. Tanh không? Tanh, ngồi mùi tanh dã man luôn. Đeo khẩu trang rồi có tanh dã man luôn. Anh ơi, đeo khẩu trang rồi mỹ nhá. Từ đã, cứ bình tĩnh. Cần thì gọi. Đây. Bình tĩnh rồi. Đây này. Dạ, con lấy ra đây. Tao có liền rồi. Hả? Tụt mất rồi. Tụt mất rồi á? Tụt mất gì? Tụt mất báo tải rồi. Tụt mất báo tải á? Tụt mất rồi. Đúng thật. Cây cối cuống quá. Bỏ mũ cho nó mát. Đây, hộp đấy. Đây. Đây. Báo tải to lắm, tụt mất rồi.